Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Trong công việc hàng ngày, tùy vào nhu cầu mà từng công việc sẽ có nhiều mức lương khác nhau, cũng như những yêu cầu riêng biệt cho ngành nghề đó. Có những công việc thu hút rất nhiều nhân sự nhân tài đến ứng tuyển, nhưng cũng có những công việc dù lương hàng năm lên đến hàng tỷ vẫn không ai ngó ngàng. Không phải vì công việc quá nhàm chán, mà bởi mức độ nguy hiểm và những yêu cầu khắt khe của ngành nghề đó. Nên chỉ cần nghe đến tên, nhiều người đã né ngay lập tức. Thậm chí cho dù đã ứng tuyển và vượt qua các vòng tuyển chọn, nhiều ứng viên vẫn lặng mất tâm chỉ sau vài ngày làm việc. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá về những công việc đáng sợ dù trả tiền tỷ cũng không dám làm. 8. Kỹ sư tua bin gió. Với mức lương trung bình hơn 80.000 đô, khoảng 1,88 tỷ tiền Việt, đây là công việc có mức lương nhiều người mơ ước. Thế nhưng môi trường khắc nghiệt đã khiến không ít kỹ sư phải giả từ nghề leo tua bin. Mặc dù đã vượt qua khảo sát leo núi tự do, với khoảng 18 đến 22 kg dụng cụ thiết bị kèm theo. Có nhiều kỹ sư bằng cấp cao mới nhận việc, vừa leo được một lần, hôm sau đã vội vàng xin nghỉ. Có kỹ sư leo được vài lần rồi cũng bạch vô âm tín. Bởi lẽ, hàng ngày họ phải luôn ở độ cao hơn 100 mét để kiểm tra hệ thống tua bin. Đó là chưa kể, nhiều lúc có những sự cố, ví dụ nằm ở phần cánh, buộc họ phải leo hẳn ra bên ngoài, làm việc lơ lửng giữa không trung khiến ai cũng rợn người. Kinh khủng hơn là những khi trời có gió to sẽ làm trao đảo trụ, nhưng ai không ổn định chắc chắn sẽ cảm giác say sóng ngay. Và nếu xảy ra tai nạn, sẽ rất khó khăn để cứu hộ một người từ độ cao của tua bin. Chính vì thế, vừa phải căng não xử lý sự cố, vừa phải bình tĩnh để giữ gìn sức khỏe, khiến mỗi một lần làm việc trên không trung cứ như một cuộc đấu trí căng thẳng. 7. Chuyên gia gỡ bom. Chẳng cần phải miêu tả quá nhiều, bởi ngay từ cái tên, nó cũng đã khiến nhiều người phải ái ngại. Bởi làm việc với bom không khác gì làm việc với tử thần. Chỉ cần một sai sót nhỏ, bạn sẽ đưa lên bàn ngồi, ngắm gà khỏa thân. Hầu hết trong các quân đội của các quốc gia trên thế giới, đặc biệt là châu Âu, họ đều có một đội gồm các chuyên gia phá bom mìn. Để đảm bảo sự thương tổn ít nhất có thể, những người đảm nhiệm vai trò gỡ bom này phải mang một bộ đồ nặng gần 50 kg. Bộ quần áo chủ yếu được chế tạo từ vật liệu Kevlar, một loại sợi nhân tạo siêu bền và khó xuyên thủng. Tuy nhiên, nó cũng không khiến người mang cảm thấy hoàn toàn an tâm, bởi dù sao, người đến với công việc này đều phải chuẩn bị tâm lý sinh nghề tử nghiệp, đặc biệt là nhiệm vụ tại những vùng đất còn nhiều bất ổn như Iraq, Syria, Afghanistan. Ngoài ra còn có những trái bom từ những tên khủng bố, những đối tượng ngày càng trở nên khôn ngoan hơn. Thời gian phá một quả bom tự chế đã tăng lên chóng mặt. Do đó nếu điều kiện cho phép, họ luôn cố gắng kích nổ quả bom từ xa, tránh những thiệt hại không đáng về người. 6. Tài xế xe tải bọc thép. Xe tải bọc thép là một trong những phương tiện phổ biến, được ưu tiên lựa chọn để vận chuyển những món đồ có giá trị, thường thấy nhất là các khoản tiền khổng lồ của các ngân hàng, và là mục tiêu của không ít kẻ xấu. Chúng có thể thông đồng hoặc cải trang thành người tài xế, sau đó biến mất không dấu vết. Tại Mỹ, không ít những cuộc khủng bố, chặn đường, đánh cướp xe tải bọc thép đã xảy ra. Những kẻ tấn công này không ngần ngại nổ súng để uy hiếp những người tài xế, buộc họ giao xe. Việc thoát khỏi những cuộc rượt đuổi từ kẻ khủng bố đòi hỏi tài xế phải là một người giàu kinh nghiệm, có khả năng ứng phó tốt trong mọi tình huống. Một vụ cướp táo bạo đã xảy ra trên một đường cao tốc tại Nam Phi. Những tên cướp rất ngang nhiên chèn ép và va chạm với xe chở tiền. Những tấm kính của xe bị bắn bể nát. Người tài xế đã rất bình tĩnh xử lý tình huống, chưa kể còn chỉ đạo người đồng nghiệp chuẩn bị súng đạn sẵn sàng bắn trả. Nhờ kinh nghiệm dày dặn, cả hai đã thoát khỏi cuộc rượt đuổi gay cấn, không khác gì trong phim. Tuy nhiên, một chiếc xe khác trong đoàn lại không gặp may, khi người tài xế đã hy sinh do trúng đạn. Đây quả thật là một công việc tưởng dễ, nhưng lại không dễ tí nào. Năm. Nhà nghiên cứu núi lửa. Nếu được trả hơn 1,4 tỷ đồng để bạn dấn thân vào núi lửa nghiên cứu, liệu bạn có đồng ý không? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé! Với nhiệt độ dung nham nóng chảy có thể lên đến 1.200 độ C, những ngọn núi lửa đang hoạt động là một điều rất nguy hiểm đối với người bình thường khi đến gần. Tuy nhiên, đây lại là môi trường làm việc của những nhà nghiên cứu núi lửa. Họ sẽ được những chiếc máy bay chở đến và thả xuống những khu vực miệng núi lửa còn hoạt động.
Trong một thời gian, các nhà nghiên cứu sẽ sống và thu thập thông tin tại đây, ghi lại những đoạn phim chân thực và đáng sợ nhất về sức mạnh của mẹ thiên nhiên. Việc nghiên cứu này có thể giúp dự đoán chính xác hơn những đợt phun trào của núi lửa hay các đợt động đất nhằm cứu sống nhiều người. Tuy nhiên, công việc lâu dài có thể khiến cơ bản yếu đi trông thấy, bởi khi núi lửa hoạt động, chúng sinh ra rất nhiều loại khí độc hại, ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe nếu bị phơi nhiễm. Đặc biệt, nếu ở khoảng cách gần và hít phải quá nhiều bụi tro từ núi lửa, chúng sẽ gây ra các vấn đề về hô hấp, kích ứng mắt, dị ứng da hay thậm chí là vì hạt bụi quá nhỏ mà lọt vào phổi, sẽ dẫn đến tình trạng khó chịu, tức ngực, đau họng và thở khò khe. 4. Lau cửa kính. Lau cửa kính thì không có gì đáng sợ, nhưng việc lau cửa kính từ độ cao vài chục tầng thì lại là một chuyện khác. Trong khi nhân viên vệ sinh thông thường có thể tuyển bất cứ ai trong độ tuổi lao động, thì việc lau kính nhà cao tầng lại đòi hỏi về chuyên môn và nghiệp vụ. Những người nhân viên này phải được trải qua đào tạo kỹ lưỡng cho đến khi thành thạo. Mỗi thao tác thực hiện trong công việc đều phải luôn tuân thủ các lưu ý an toàn. Vì nguy cơ nhầm lẫn và gặp tai nạn, ảnh hưởng tính mạng luôn có thể xảy ra ở mọi khoảnh khắc. Is he safe? Đặc biệt nhất là phải kiểm tra những đoạn dây cáp, phải kiểm tra từng cm, mẫu cột dây cũng phải đảm bảo an toàn. Không chỉ vậy, công việc lau kính nhà cao tầng phải phụ thuộc rất nhiều vào thời tiết. Trời mát mẻ, công việc có thể rất nhẹ nhàng, nhưng ngược lại khi trời nắng gắt hay gió to thì nó lại rất nguy hiểm và cần phải tránh làm việc trong thời gian này. Nó có thể khiến người thợ bị say nắng hoặc bị đung đưa giữa không trung. Và quan trọng nhất là sức khỏe. Nếu sức khỏe của người thợ dù làm lâu năm không đảm bảo thì không thể đeo đu lên được. Bởi chỉ hơi hoa mắt ở độ cao đó cũng đã dễ dàng xảy ra tai nạn đáng tiếc. Ba, nghề lấy nọc độc rắn. Nọc rắn là một trong những sản phẩm có giá thành cực cao. Khi 1 gram nọc rắn thông thường đã có giá hàng chục triệu đồng, do đó mà người tạo ra sản phẩm cũng có mức lương cực kỳ hậu hĩnh. Tuy nhiên, mặc dù nhu cầu tuyển dụng rất cao, mức lương có thể lên đến con số hàng tỷ đồng mỗi năm. Thế nhưng nghề lấy nọc rắn vẫn thiếu nhân lực trầm trọng. Theo đó, công việc lấy nọc rắn vô cùng rủi ro, thuộc top những công việc nguy hiểm và kỳ lạ nhất thế giới. Rắn mamba, rắn đuôi chuông, rắn hổ mang và những loại rắn độc đến cực độc là đối tượng chính của ngành nghề này. Mỗi tuần, một trang trại rắn có thể chích nọc độc lên đến khoảng 1.000 con rắn. Họ phải dùng tay trần để mở miệng, cắm răng của những con rắn vào chiếc lọ có màng bọc và lấy nọc. Và sẽ không có bất kỳ sự hỗ trợ từ thiết bị máy móc nào. Do đó mà nó đòi hỏi những người lấy nọc phải biết cách phòng vệ và phương pháp lấy nọc một cách hiệu quả nhất. Nếu để tay mơ mà thử thì có khi lại tốn mớ thuốc giải độc đấy. Hai, người canh gác nhà tù. Nhà tù chưa bao giờ là một nơi bình yên bởi những thành phần cá biệt tại nơi đó. Rất nhiều trường hợp, tù nhân thẳng tay tác động vật lý đến cai ngục đã xảy ra, khiến họ phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch. Tại nhà tù ở nước Anh, từng có một nữ sĩ quan bị tên phạm nhân tấn công. Đến khi những đồng nghiệp khác đến giải cứu, cô đã bị siết cổ đến bất tỉnh. Đó là chưa kể những kế hoạch bạo động, vượt ngục của những tên tù nhân bất kham. Những người sẽ bắt job để đạt được mục đích. Nguyên do cho những sự bất ổn này có lẽ xuất phát từ việc số lượng tù nhân và người canh gác quá chênh lệch, dẫn tới việc bị mất kiểm soát trong những trường hợp bạo lực từ phạm nhân. Nhận thấy điều đó, một số nhà tù ở Indonesia đã quyết định dùng cá sấu thay cho những người canh gác nhà tù. Họ cho rằng những con vật hung tợn này sẽ ngăn chặn được sự vượt ngục, cũng như không tù nhân nào có thể đút lót cho cai ngục nhằm đổi lấy sự thiên vị. Một, nghề sửa cáp dưới biển. Tại Việt Nam, cứ dăm ba bữa, những con cá mập ngứa răng lại cắn đứt vài sợi cáp biển, khiến người dùng mạng khóc ròng. Và nếu đã đứt thì còn phải có người sửa. Khi xảy ra sự cố này, nhân viên kỹ thuật có thể xác định được khu vực xảy ra sự cố dựa vào các báo cáo về việc kết nối điện thoại và internet bị đứt từ các trạm thiết bị đầu cuối. Khi đó, các kỹ sư chỉ cần tính toán thời gian, ánh sáng phản xạ trở lại để xác định địa điểm cáp quang bị trục trặc và tiến hành xuống dưới sửa chữa. Họ sử dụng một thiết bị chuyên dụng, được dùng như một thiết bị để sửa chữa ngay tại chỗ, thay vì phải nâng sợi cáp lên tàu sửa chữa như những đoạn nông.
nước sẽ được rút hết khỏi buồng và thông qua tấm kính, người thợ sẽ tiến hành nối các đoạn cáp đứt với nhau. Việc nối dây cáp quang đòi hỏi người thực hiện phải có tay nghề cao và có thể sẽ phải mất tới 16 tiếng làm việc liên tục. Đây quả là một áp lực rất lớn đối với một người kỹ sư. Bạn ấn tượng với công việc nào? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Like và subscribe kênh để theo dõi thêm nhiều thông tin thú vị khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!